cái bãi kem bây giờ cái khu du lịch này nó tịch thu luôn rồi. Ở dưới đó có cái làng chài xưa mà hỏi nghe em nãy là người ta giải tỏa rồi. Này gọi là cái cầu hoàng hôn. Mặt trời lặn tới chỗ đó. Cái cầu hoàng hôn đó. Thank you.
cái tượng để công viên cũng toàn là tượng Tây thôi. Giấc mộng đêm đôi khi cảm giác cũng êm đềm, còn lại lo âu và tính toán hiện tại tương lai có những gì. Cuộc đời là giấc mộng say, đôi khi mong ước giữa ban ngày, còn lại đương theo cùng ý thức thiệt hơn được mất với mọi người. Ta say mê trong cõi mộng phù du, như con thiêu thân lao tìm nơi ánh đèn. Đời ta nắng nhận ra thì đã hết tuổi xuân tàn, đường năm cạnh đầu nhà thì đẹp lắm nhưng mà bỏ nhà. Mười phần trăm á. Cái bãi kem bây giờ cái khu du lịch này nó tịch thu luôn rồi. Ở dưới đó có cái làng chài xưa mà hỏi nghe em nãy là người ta giải tỏa rồi. Đó là hai bên phố vậy nè.